Thưa quý vị, năm nào cũng vậy, cứ vào dịp hè lại liên tiếp xảy ra những vụ đuối nước thương tâm. Mỗi lần xảy ra sự việc đau lòng như vậy, việc dạy kỹ năng bơi lội cho trẻ lại được nhắc tới. Thế nhưng suốt nhiều năm qua, mục tiêu phổ cập bơi lội cho trẻ em vẫn chưa đạt được hiệu quả như mong muốn. Theo số liệu thống kê, mỗi năm có khoảng hơn 2.000 trẻ em tại Việt Nam tử vong vì tai nạn đuối nước. Tỷ lệ này cao gấp 10 lần so với những quốc gia khác. Tính đến thời điểm hiện tại, dù mới vào hè nhưng đã có hàng loạt tai nạn. Ngày 10 tháng 4, mãi là nỗi đau của chị Nguyễn Thị Huyền, xã Di Lê Gia, huyện Rông Năng, tỉnh Đắk Lắk, vì mất đi hai con gái do tai nạn đuối nước. Đi làm về thì thấy họ hàng, vợ chồng nhà kia bảo là thấy múa với rổ ở dưới ao ấy, thì xong là vợ chồng chạy xuống thì lúc nữa thì mới vớt được thi thể con ấy. Trước đó tại xã Cư Pơn, huyện Rông Búc, cũng xảy ra vụ tai nạn đuối nước thương tâm khiến ba em nhỏ trong một gia đình tử vong. Người mình nghĩ con nó quanh quẩn chơi nó ngoan, mà thực sự mấy đứa này ngoan lắm. Đúng rồi, giờ nói chung giờ con mất thì thực sự mà nói hối hận, mình nghĩ em chỉ khuyên là bây giờ có con nhỏ thì bố mẹ sát sao hơn thôi. Thống kê từ tháng 1 năm 2022 đến nay, cả nước có 113 trẻ em tử vong do đuối nước. Đặc biệt trong hai tuần cuối tháng 4, đầu tháng 5, có tới 14 trẻ tử vong do đuối nước. Theo Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, đuối nước vẫn là nguyên nhân hàng đầu gây tai nạn thương tích và tử vong ở trẻ em. Thế nhưng, ngân sách đầu tư cho vấn đề này chưa được nhiều địa phương quan tâm. Phải truyền thông tới đầu tiên là gia đình. Gia đình và cái cộng đồng dân cư. Và đặc biệt là ngay chính trẻ em của các vùng miền khác nhau. Nếu mà chỉ nói là dạy bơi không mà đã ngăn ngừa được cái đuối nước ấy, thì cũng không hẳn. Vì có những trường hợp thì dạy các em biết bơi, thế nhưng các em biết bơi gọi là biết bơi thôi. Chứ còn nếu mà các em vẫn rủ nhau đến những cái nơi hồ ao sâu, nước chảy xiết, hoặc là khi mà bị đuối nước rồi lại cứu nhau không đúng phương pháp thì vẫn bị đuối nước.